Biếng ăn hay quấy khóc là hiện tượng thường gặp ở trẻ, đặc biệt trẻ dưới 5 tuổi. Theo thống kê tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia, số trẻ đến khám suy dinh dưỡng vì lý do biếng ăn ở mức rất cao, tỷ lệ 45,9 đến 57,7%. Tình trạng biếng ăn, kém hấp thu hay quấy khóc gây không ít lo lắng cho các bậc phụ huynh. Bởi khi biếng ăn, trẻ không nhận được các chất dinh dưỡng cần thiết để phát triển cơ thể. Đặc biệt, các vi chất quan trọng như kẽm, lysine, vitamin nhóm B. Việc thiếu hụt vi chất lại khiến trẻ biếng ăn hơn, lâu dần dẫn đến tình trạng giảm sức đề kháng, suy dinh dưỡng hay quấy khóc, hạn chế phát triển chiều cao và trí tuệ. Làm thế nào để con ăn ngon hơn và hấp thu tốt hơn là điều mà các bậc phụ huynh vô cùng trăn trở. Xu hướng giải quyết tình trạng biếng ăn, kém hấp thu ở trẻ hiện nay là bổ sung các vi chất dinh dưỡng và năng lượng thiếu hụt để trẻ bắt kịp đà tăng trưởng. Phương pháp này sẽ không chỉ giúp trẻ ăn ngon và hấp thu tốt mà còn có sự phát triển cân đối về chiều cao, thể chất, trí tuệ. Không rơi vào tình trạng béo phì với nguy cơ mắc các bệnh chuyển hóa như là tiểu đường, mỡ máu từ khi còn trẻ. Một số vi chất dinh dưỡng đang được bác sĩ khuyến khích sử dụng: vitamin nhóm B, lysine, taurine, protein. Thấu hiểu được nỗi lo lắng của các bậc phụ huynh về tình trạng con biếng ăn, quấy khóc, chậm tăng cân, thương hiệu Healthy Nature cho ra mắt dòng sản phẩm Yummy Kids với công dụng chính giúp bé ăn ngon, ngủ ngon, tăng cường sức khỏe và nâng cao đề kháng. Yummy được hiểu là ăn ngon, ngủ ngon, Kids là sản phẩm dành cho trẻ em và sứ mệnh của Yummy Kids chính là mang tới những bữa ăn ngon, những giấc ngủ an lành cho trẻ. Thành phần chính của Yummy Kids đáp ứng đầy đủ các tiêu chí mà Viện Dinh dưỡng Quốc gia khuyến khích nên sử dụng cho trẻ biếng ăn hay quấy khóc. Bổ sung những dưỡng chất thiết yếu từ yến xào, sữa non, cao lạc tiên, cao men bia, mật ong, cung cấp axit amin như L-Cysteine, HCl, taurine cùng nhóm vitamin B, vitamin B1, B2, B3, B6, D3, K2, nhóm khoáng chất kali gluconat, các loại men thiên nhiên, các nguyên tố vi lượng và nhiều hoạt chất sinh học có lợi đối với sức khỏe. Nhờ đó, trẻ sẽ phục hồi sức khỏe, bổ sung năng lượng cần thiết để phát triển toàn diện. Cụ thể, cơ chế tác dụng của các thành phần sản phẩm như sau. 1. Yến xào. Trong yến xào có chứa 55 cho đến 60% protein và nhiều nguyên tố vi lượng quý để kích thích hệ tiêu hóa của trẻ. Ngoài các thành phần giàu protein và axit amin, yến xào còn chứa nhiều canxi và sắt, là các khoáng chất cần thiết mà cơ thể bé thường bị thiếu. Một số nguyên tố hiếm trong yến xào như chrom rất quý giá trong kích thích tăng tiêu hóa hấp thu qua màng ruột. Không chỉ là nguồn cung cấp đạm cao, ít béo mà còn rất tốt cho sự phát triển xương và giúp tăng cường khả năng miễn dịch của trẻ nhờ yến xào chứa rất nhiều sắt. 2. Sữa non. Sữa non được coi là thức ăn đầu tiên của sự sống. Sữa non chứa đầy đủ các chất dinh dưỡng cân đối, hàm lượng cao carbohydrate, đạm, ít chất béo và giàu kháng thể diệt vi khuẩn, virus độc hại và các chất điều hòa miễn dịch giúp cho cơ thể trẻ chống lại bệnh tật, phát triển và khỏe mạnh. Sữa non có tác dụng như thuốc kháng sinh nhưng lại không có tác dụng phụ, có thể được coi là một loại vaccine tự nhiên tuyệt đối an toàn, bảo vệ cho trẻ khỏi bị nhiễm khuẩn đường ruột và phòng chống bệnh tật. 3. Cao lạc tiên. Cao lạc tiên sau khi được cô đặc có nhiều hợp chất quý giá cho sức khỏe như alkaloid, hermalin, hamin và flavon glucoside có tác dụng hỗ trợ giấc ngủ. Đặc biệt, cao lạc tiên có tác dụng tăng lượng axit gamma aminobutyric trong não, giúp trẻ thấy thư giãn hơn. Cao lạc tiên chứa một lượng lớn vitamin C và nhiều vi khoáng chất đặc biệt là các loại axit hữu cơ giúp tăng cường sức khỏe. 4. Cao men bia. Được xem như loại thực phẩm có giá trị dinh dưỡng cao và là vector dẫn đường cho sự hấp thu các loại vitamin khác vào cơ thể con người, đặc biệt là trẻ nhỏ. Cao men bia giúp kích thích đường tiêu hóa hoạt động trơn tru, giúp chuyển hóa hấp thu các dưỡng chất, trẻ hết biếng ăn, nuôi dưỡng hệ tiêu hóa khỏe mạnh, tăng cường miễn dịch cho trẻ. 5. Mật ong. Mật ong là một dưỡng chất đặc biệt, chứa nhiều khoáng chất tự nhiên, giúp phát triển trí lực, thể lực, sáng mắt, an thần, ngủ ngon, tăng cường hệ thống miễn nhiễm, giúp trị các bệnh viêm đường ruột, giúp hỗ trợ trường hợp suy dinh dưỡng chậm phát triển của trẻ. 6. Vitamin nhóm B, B1, B2, B6, D3, K2 hỗ trợ quá trình sản sinh năng lượng trong cơ thể cũng như trao đổi chất và chuyển hóa năng lượng trong tế bào. Điều này đặc biệt quan trọng đối với trẻ kém hấp thu hay gặp vấn đề về đường tiêu hóa. Bên cạnh đó, việc bổ sung axit amin là hết sức cần thiết, đặc biệt là lysine và taurine. Ngoài việc giúp hình thành và phát triển hệ thần kinh, lysine còn có tác dụng tăng cường hấp thu, giảm thải trừ canxi, giúp trẻ ăn ngon miệng, gia tăng chuyển hóa và hấp thu tối đa các chất dinh dưỡng. Taurine là thành phần quan trọng của axit mật,
giúp tiêu hóa thức ăn và hấp thụ các chất béo cho cơ thể. Việc bổ sung các vi chất kể trên sẽ giúp trẻ phát triển toàn diện các chức năng của cơ thể, đồng thời bổ sung năng lượng hỗ trợ tăng cường chuyển hóa, hấp thu chất dinh dưỡng. Yummy Kids mang tới 3 tác động ưu việt mà ít loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào trên thị trường có được, giúp bạn điều trị tận gốc chứng biếng ăn hay quấy khóc của con yêu. Kích thích ăn ngon tự nhiên, giúp trẻ có cảm giác thèm ăn và ăn ngon miệng tự nhiên, chỉ sau 1 tuần bé sẽ biết đòi ăn, chủ động hơn trong việc ăn uống. Kích thích ngủ ngon tự nhiên, giúp hệ thần kinh của bé được ổn định, tạo cảm giác thèm ngủ tự nhiên, bé sẽ ngủ đúng giờ, không còn hay quấy khóc ban đêm. Tăng khả năng hấp thu, chuyển hóa thức ăn, tăng cường bài tiết dịch tiêu hóa, kích thích hoạt động tiêu hóa thức ăn và giúp cơ thể trẻ hấp thu dưỡng chất dễ dàng hơn, nâng cao sức đề kháng của trẻ. 4 lý do mẹ không thể bỏ qua Yummy Kids yến xào. Công dụng 5 trong 1, ăn ngon, ngủ ngon, khỏe tiêu hóa, tăng hấp thu, tăng đề kháng, ngừa ốm vặt. Siro được kết hợp từ những tinh túy bổ dưỡng chất, rất dễ uống, vị ngọt thanh theo sở thích của trẻ. Liệu trình ngắn, hiệu quả gấp 10 lần so với các sản phẩm men vi sinh, men tiêu hóa thông thường. Giúp trẻ ăn ngủ ngon tự nhiên, ngưng sử dụng, hiệu quả ổn định. Cách sử dụng Yummy Kids như sau. Trẻ từ 2 đến 6 tuổi uống 1 ống trên 1 lần, ngày 2 lần. Trẻ trên 6 tuổi uống 2 ống trên 1 lần, ngày 2 lần. Trẻ dưới 2 tuổi tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng. Nên sử dụng liên tục 1 tháng để đạt hiệu quả như mong muốn. Trẻ em nên dùng sau bữa ăn sáng và ăn trưa. Là một trong những sản phẩm tiêu biểu chăm sóc bé yêu toàn diện, Yummy Kids chính là sản phẩm mà mẹ mong đợi để giúp con ăn ngon, ngủ ngon, hết quấy khóc. Siro yến xào Yummy Kids, người bạn đồng hành cùng con khôn lớn.